Hai cả nhà, hôm nay mình hướng dẫn cả nhà gắn cái đồ mở cửa ha, mở cửa đóng cửa ha. Today I show you how to install the closer, the door closer. This one, the old one, we've been took off already, and now we replace the new one. Cửa này cửa trước cũ nó hư rồi ha, nên giờ mình gắn lại cái cửa mới. Okay, we put back the same place before. Bỏ vô từ hướng này ha. Cái này cái lắc lại ha, cái khóa lại. Này là nó có mình bắt theo cái lỗ cũ của nó ha. Cái này là cái khóa của nó lại ha. Mình chịu cái này lại đó, cái chống nó lại đó, thì nó chống lại rồi thì giờ mình bắt lại thoải mái thôi. Khép lại chút xíu rồi nó ngay cái lỗ của nó ha, mình cho nó vô. Rồi như vậy thôi, cái cửa mình nó xong ha, đóng ra đóng vô được, nó tự khép lại nè. Không có bị rầm, nó không bị đập mạnh vô. Nó không có đập mạnh cái cửa mình vô ha. Ok, vậy là done. Ok, thank you anyone watching. Thank you, cảm ơn bà con mình nhiều nha. Mình gắn chỉ vậy thôi, rất là dễ đơn giản ha. Cửa giờ nó tự kéo ra kéo vô hết. Rồi, cảm ơn bà con mình. Thank you for watching. See you next video.